Bài thơ Mưa của tác giả Nguyễn Diệu nhé. Mưa rơi tí tách, hạt trước hạt sau, không xô đẩy nhau, xếp hàng lần lượt. Mưa vẽ trên sân, mưa dán trên lá, mưa rơi trắng xóa, bong bóng phập phồng. Mưa nâng cánh hoa, mưa gọi chồi biếc, mưa rửa sạch bụi như em lau nhà. Mưa rơi, mưa rơi, mưa là bạn tôi, mưa là nốt nhạc tôi hát thành lời.